Thầy chị có đau miếng nào không? Dạ không thầy ơi. Không có chút nào đau không hả? đau chứ thầy, không có đau thầy. Bấm nhiệt đau dữ lắm ạ. Mà chị thì im chứ nó không có đau. Không có đau. Với kia bấm đau lắm thầy ơi. Nhẹ đầu nhẹ cổ rồi cả nhà, mắt sáng luôn rồi kìa. Dạ, bấm nhiệt cho đau con chân mình chịu không chịu. Ô, nó gị, xương sống nó gị giò, nắm giò nó gị thôi. Gì đó hả? Trời ơi, nó chết luôn rồi. Đau lắm. Đau lắm thầy, đi vô bấm nhiệt sợ luôn á. Gì chứ đau mình nó phải đi qua Phải đi với trị liệu thôi mà nó làm đau lắm, mấy lần không đau. Còn đi vô trung tâm chỉnh hình nữa, con đi mấy ngày luôn thầy. Trời ơi, bắt làm đủ sức chịu chân. Đủ thứ chuyện nó làm ôi đau muốn chết luôn vậy. Xuống lên. Ok. Rồi để xuống đi. Tốt rồi đó. Lúc đó thì sẽ khỏe hơn. Thầy làm không có đau. Đúng rồi. Nhà hững à, bóc cái tay thầy bóc cái nhà hững à. Còn cái kia nó bóc có cái đau lắm mà thầy. Đau lắm á. Làm nhẹ nhàng. Bóng. Trời nó làm đổ mồ vậy mà nó bóc cái đầu đau đó nó thần đau chết luôn. Bữa nay cô Vân khỏe cả nhà. Ủa, quên cô Cô Liên. Liên, dạ. Cô Liên. Cô Vân nãy là bà Xui đi về chồng rồi. Bà Xui. Dạ. Cái chân bên kia nó có ít hơn. Dạ ít, đúng rồi, chân phải nhiều. Đi nãy là cái bên đây, nó nhức cái đầu nhức cái xuống đây nó qua bên đây. Bên đó nó nhẹ hơn. Dạ bên trái nó nhẹ hơn. Cái kia bác Nguyệt đâu có làm nhiều hơn thầy. Thầy làm đủ thứ chơi chiêu trò chứ. Thầy làm nhiều ha. Dạ, mấy kia đó cái lưng mình đau cái lưng lắm, cái lưng không à. Rồi nó ấy trên sống nó nắm giò gị ra. Rồi thôi mấy người chặt cổ nó nắm cột khăn tắm nó gị ra. Gị cổ nha. Dạ gị cổ. Đó thầy gị vậy đó. Dạ gị cổ. Mà nó ra đó. Gị cổ. Mà vậy tắm cái khăn nó gị cổ. Rồi gị giò thì nó cột sợi dây thịt ra. Cắn giò. Cười làm gì đó cười chết đau sợ chết. Tới giờ gặp mấy trị liệu sợ rồi. Rồi gì đau không? Dạ không thôi.